Nếu bạn xem phim về châu Âu thời xưa, sẽ thấy khi đánh nhau thì toàn dàn hàng ngang ra cho đối phương bắn. Bạn sẽ thắc mắc, tại sao lại có một chiến thuật kỳ lạ như vậy? Để hiểu tại sao châu Âu thời xưa lại mê kiểu dàn hàng ngang này, thì chúng ta phải quay ngược thời gian về thế kỷ thứ 16, thế kỷ thứ 17. Giai đoạn mà chiến tranh ở châu Âu đang có nhiều thay đổi lớn. Hồi đó vũ khí chính trên chiến trường là súng hỏa mai, một loại súng dài, nặng, bắn đạn chì to đùng. Nhưng súng này có một vấn đề rất lớn, đó là bắn chậm. Mỗi phát phải nạp đạn mất cả nửa phút. Độ chính xác thì rất tệ, bắn từ 100 mét mà trúng được mục tiêu cũng là rất may mắn. Tầm bắn hiệu quả chỉ khoảng 50 cho đến 70 mét mà thôi. Thành ra nếu muốn gây sát thương lớn cho đối phương, không thể để lính bắn lẻ tẻ được mà phải bắn đồng bộ, đồng loạt, giống như một cơn mưa đạn. Từ hạn chế đó, người ta nghĩ ra chiến thuật dàn hàng ngang. Ý tưởng là xếp lính thành hàng dài càng tốt, rồi cho cả hàng bắn cùng một lúc, được gọi là bắn loạt. Một phát đạn từ cả trăm cả nghìn khẩu súng thì kiểu gì cũng trúng được khá, làm đối phương hoảng loạn. Xong hàng đầu rồi thì lùi lại nạp đạn, hàng sau tiếp tục tiến lên, cứ thế xoay vòng. Nghe có vẻ đơn giản nhưng để làm được điều này, đòi hỏi kỷ luật một cách khủng khiếp. Chiến thuật này bắt đầu được định hình rõ ràng vào khoảng thời gian chiến tranh 30 năm. Đây là giai đoạn từ 1618 đến 1648, một cuộc chiến lớn ở châu Âu mà các nước đánh nhau loạn xạ. Người khai sinh ra phiên bản chuẩn của nó là Gustavus Adolphus, vị vua của Thụy Điển. Ông này là một thiên tài quân sự, cải tiến cách đánh bằng cách làm đội hình mỏng hơn, thường chỉ 2 đến 3 hàng nhưng kéo dài ra để tối đa số súng bắn cùng lúc. Ông còn kết hợp bộ binh với pháo binh và kỵ binh một cách bài bản, tạo thành một cỗ máy chiến tranh đáng sợ. Ví dụ như là trong trận Braunschweig vào năm 1631, quân Thụy Điển của Gustavus đã dùng đội hình hàng ngang để đè bẹp quân đội của đế quốc La Mã thần thánh. Cả một hàng lính bắn đạn liên tục, đối phương chưa kịp phản ứng thì đã tan tác. Từ đó, chiến thuật này đã lan ra khắp châu Âu. Các nước như là Anh, Pháp, Phổ, tiền thân của Đức đều học theo và phát triển thêm. Đến thế kỷ 18, nó trở thành chuẩn mực trên chiến trường châu Âu. Giống như ai không dùng hàng ngang thì coi như bị lạc hậu. Cụ thể và chi tiết hơn thì nó vận hành như thế nào? Chúng ta hãy tưởng tượng một trận đánh điển hình thời đó. Hai đội quân gặp nhau trên một cánh đồng rộng lớn, địa hình bằng phẳng. Đó là kiểu chiến trường lý tưởng cho hàng ngang. Bên A và bên B, mỗi bên có khoảng 10.000 lính bộ binh chẳng hạn, cộng thêm vài nghìn kỵ binh và vài chục khẩu pháo. Lính bộ binh được xếp thành hàng ngang dài cả cây số, thường chia thành 2 đến 3 lớp. Hàng đầu tiên đứng hoặc quỳ, hàng sau thì đứng thẳng và sẵn sàng bắn. Khi trận đánh bắt đầu, hai bên không lao vào đánh nhau ngay. Họ tiến từ từ, cách nhau khoảng 100 đến 200 mét, rồi dừng lại. Chỉ huy ra lệnh, cả một hàng súng hỏa mai dương lên, rồi bắn. Một loạt đạn bay ra, khói trắng mù mịt khắp chiến trường. Bên kia cũng đáp trả bằng một loạt đạn tương tự. Cứ thế hai bên thay nhau bắn loạt, mỗi loạt cách nhau khoảng 15 đến 30 giây, tùy vào tốc độ nạp đạn của lính. Nếu một bên bị rối loạn đội hình hoặc bị tổn thất nặng, bên còn lại sẽ tận dụng cơ hội để xung phong. Lúc này lính không bắn nữa mà gắn lưỡi lê vào súng, rồi lao lên đánh cận chiến. Đánh kiểu này thường rất tàn khốc vì lưỡi lê đương nhiên là rất nguy hiểm ở cận chiến. Một trận đánh nổi tiếng minh họa cho chiến thuật này đó là trận Blenheim vào năm 1704 trong chiến tranh kế vị Tây Ban Nha. Quân Anh và đồng minh dưới sự chỉ huy của công tước Marlborough đối đầu với liên quân Pháp Bavaria. Quân Anh xếp thành hàng ngang dài, bắn loạt đạn liên tục để làm suy yếu đối phương, rồi bất ngờ chia quân đánh vào hai cánh. Kết quả là liên quân Pháp Bavaria thua tan tác, mất hàng chục nghìn người. Trận này cho thấy sức mạnh của hàng ngang khi được áp dụng đúng cách. Chiến thuật nào cũng có ưu điểm và nhược điểm. Về mặt ưu điểm của chiến thuật này, ưu điểm lớn nhất của hàng ngang là tập trung được hỏa lực. Với súng hỏa mai bắn không chính xác, chỉ có bắn đồng loạt, đồng bộ như vậy mới đủ sức gây sát thương lớn. Một đội hình 500 người bắn cùng lúc là 500 viên đạn bay ra, kiểu gì cũng trúng được vài chục người bên kia. Nếu đội hình dài hơn như 1.000 hay 2.000 người thì sức mạnh còn kinh khủng hơn. Loạt đạn này không chỉ gây tổn thất mà còn làm đối phương hoảng loạn và mất tinh thần. Ưu điểm thứ hai, thời đó lính không phải ai cũng được huấn luyện bài bản, đa phần là nông dân mới tuyển, chưa quen đánh trận. Xếp họ thành hàng ngang giúp sĩ quan dễ quản lý, tránh cảnh hỗn loạn hay lính bỏ chạy. Chỉ huy đứng phía sau, nhìn một phát biết ngay cả đội hình ổn hay không. Nếu ông nào định đào ngũ cũng dễ bị phát hiện và xử lý ngay. Hơn nữa, đứng sát nhau còn có lợi thế về mặt tâm lý. Lính cảm thấy an toàn hơn khi có đồng đội bên cạnh, nghe tiếng hô hào của nhau cũng lên tinh thần. Nếu phân tán mỗi người một nơi, dễ hoảng loạn, nhất là khi đối phương xung phong hoặc pháo bắn tới. Ưu điểm kế nữa là chống kỵ binh.
Kỵ binh thời đó là một mối đe dọa lớn. Một đội kỵ binh xung phong với tốc độ cao có thể đè bẹp bộ binh nếu không có cách đối phó. Nhưng hàng ngang lại có cách xử lý rất hay. Khi kỵ binh tới gần, lính có thể nhanh chóng chuyển thành đội hình vuông. Trong đội hình vuông, lính đứng thành hình vuông kín, cầm lưỡi lê chĩa ra ngoài như con nhím, ngựa không dám lao vào. Trận Menden vào năm 1759, quân Anh đứng thành hàng ngang rồi chuyển thành hình vuông khi kỵ binh Pháp tấn công. Kết quả là họ đập tan đợt xung phong, thậm chí còn phản công ngược lại, khiến quân Pháp thiệt hại nặng. Nhưng chiến thuật hàng ngang thì cũng có rất nhiều nhược điểm. Không phải lúc nào nó cũng hoàn hảo. Chiến thuật này có những nhược điểm rõ ràng và chính những hạn chế này sau đó đã khiến nó bị khai tử. Đầu tiên, hàng ngang rất dễ để trở thành một mục tiêu. Đứng hàng ngang thì đẹp nhưng rất dễ bị bắn. Nếu đối phương có pháo binh tốt hay súng bắn chính xác hơn thì cả hàng lính đó chỉ như bia tập bắn mà thôi. Đặc biệt là khi pháo binh phát triển vào thế kỷ 19 với đạn nổ, nó có thể tấn công hàng chục người một lúc. Hàng ngang đã trở thành một cơn ác mộng. Ví dụ trong một trận đánh vào năm 1805, quân Pháp của Napoleon đã dùng pháo bắn tan đội hình hàng ngang của liên quân Áo Nga rồi mới cho bộ binh và kỵ binh lao lên kết liễu. Những trận kiểu này cho thấy hàng ngang dễ bị tổn thương thế nào trước hỏa lực mạnh. Điểm yếu kế tiếp của nó là rất không linh hoạt. Đội hình hàng ngang chỉ hợp để đánh trên đồng bằng rộng, còn vào rừng hay đồi núi thì chịu. Lính phải đứng sát nhau, di chuyển chậm, dễ bị phục kích. Trong chiến tranh cách mạng Mỹ, quân Anh dùng hàng ngang đánh với quân Mỹ, nhưng Mỹ núp sau cây, sau đá, bắn tỉa từng người một. Quân Anh chết như ngả dạ mà không làm được gì vì đội hình không thể thích nghi với địa hình rừng rậm. Nhược điểm tiếp theo của chiến thuật này đó là yêu cầu người lính phải có tinh thần chiến đấu cực kỳ cao. Họ phải đứng thẳng, không được run, không được bỏ chạy dù đạn bay vèo vèo trước mặt. Nếu mà tinh thần xuống thấp hoặc đội hình bị phá vỡ thì coi như xong. Đối phương chỉ cần xung phong là cả đội thua tan tác. Nhiều trận đánh thất bại vì lính hoảng loạn và không giữ được đội hình hàng ngang này. Và cái gì không còn giữ được ưu điểm của mình thì sẽ bị khai tử. Cuối thế kỷ 18 đầu thế kỷ 19, công nghệ vũ khí bắt đầu thay đổi và chiến thuật hàng ngang dần không còn phù hợp. Có những yếu tố sau để dẫn đến sự kết thúc của nó. Đầu tiên là sự xuất hiện của súng trường. Súng trường xuất hiện với độ chính xác cao hơn và tầm bắn xa hơn. Đứng hàng ngang lúc này chỉ tổ làm mục tiêu cho đối phương bắn. Trong chiến tranh Napoleon, súng trường và các loại vũ khí cải tiến bắt đầu khiến hàng ngang trở nên lỗi thời. Lính đứng thẳng hàng ngang chỉ làm bia đỡ đạn cho đối phương và không kịp phản ứng. Thế là người ta bắt đầu học cách phân tán đội hình, sử dụng địa hình để ẩn nấp. Quân Pháp dưới thời Napoleon dùng kiểu chiến thuật gọi là cột để cơ động nhanh, rồi bung ra thành hàng ngang khi cần. Sau này đến Thế chiến thứ nhất, khi súng máy xuất hiện, đứng hàng ngang là điều dại dột nhất khi ra trận. Một khẩu súng máy có thể bắn hàng trăm viên đạn mỗi phút, quét sạch cả một hàng lính trong tích tắc. Lính bắt đầu đào hào, bắt đầu núp lén, đánh kiểu hiện đại hơn, gọi là chiến tranh hào. Đến Thế chiến thứ nhất, những đội hình cũ hoàn toàn biến mất, thay vào đó là chiến tranh hào. Lính sẽ nấp ở trong hào và bắn nhau, không ai dại gì đứng hàng ngang nữa. Nói chung, chiến thuật dàn hàng ngang thời xưa là một phát minh đỉnh cao trong bối cảnh của nó. Nó giúp châu Âu đánh nhau một cách hiệu quả suốt mấy thế kỷ, từ thời chiến tranh 30 năm đến tận thời của Napoleon. Hàng ngang không chỉ là một cách đánh mà còn là biểu tượng của kỷ luật, tổ chức và sự đối đầu trực diện, một nét văn hóa quân sự rất đặc trưng của châu Âu thời đó. Nhưng khi công nghệ thay đổi, nó không còn phù hợp nữa. Súng chính xác hơn, pháo mạnh hơn và cách đánh cũng phải thay đổi để thích nghi. Cảm ơn các bạn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.